FX Audio FX A10 có giá là 3.150.000. SML Deo 100 có giá là 5.580.000. Thì bây giờ em sẽ độ chiếc FX A10 lên bóng Mỹ 5670 và nâng cấp OBAM lên là OBAM Mose 02. Ở phần cuối video thì em sẽ test chất âm giữa chiếc FX A10 đã độ OBAM, độ bóng Mỹ cùng với chiếc SML Deo 100. Lời đầu tiên cho phép em được gửi lời chào đến tất cả mọi người đang xem video của Nhạc Số Hà Nội. Đấy thì như đầu video em đã nói thì hôm nay em sẽ độ chiếc FX A10 OBAM Mose 02 và bóng Mỹ là bóng 5670 để so sánh chất âm với chiếc SML Deo 100. Giới thiệu qua một chút về sản phẩm, đó là chiếc FX A10 thì được hãng trang bị cho một con chip tổng là chip ES9018K2M. Đấy, giải mã 24 bit và 192 kHz. Bên cạnh đó là chiếc SML Deo 100 thì được hãng trang bị tốt hơn với một cặp chip ES9038Q2M, giải mã lên đến 32 bit và tần số lên mẫu là 768 kHz. Cùng với đó là chơi được nhạc DD 512. Cùng đi qua một chút về các cổng kết nối đầu ra đầu vào của sản phẩm nhé. Trước tiên là chiếc SML Deo 100 thì sẽ có cổng đầu vào là Bluetooth này, cổng optical này, cổng USB, cổng coaxial. Đấy, và đầu ra sẽ có là da AV, da hoa sen và da ba lăng, ba chân. Đấy, nguồn điện là từ 100 đến 220V. Cổng kết nối của chiếc FX A10 thì chúng ta sẽ có là một cổng Bluetooth in này, một cổng USB in, một cổng optical và một cổng AV in, cổng AV là xe 2 ạ. Đấy, ngoài ra thì chiếc FX A10 có thể cho chúng ta được súp điện nha mọi người. Đấy, đầu ra sẽ là đầu ra AV, AUX. Nguồn điện vào là nguồn điện 12V, 1.5A. Đấy, để không mất thời gian của mọi người nữa thì bây giờ em sẽ đi độ luôn chiếc FX A10, độ OBAM và độ Mose cho nó. Sau đó thì em sẽ đi test nhạc. Và đây là những chiếc Mose 02 mới của bên Nhạc Số Hà Nội này, Mose chính hãng. Đấy, bây giờ em sẽ đi thay vào con chip này của chiếc FX A10. Đây mọi người có thấy không ạ? Đây là chiếc Mose 02 này. Em đã thay thành công trên chiếc FX A10. Và đây là một cặp ống Mỹ 5670. Em cũng đã thay vào. Đấy, bây giờ thì em sẽ đi test nhạc luôn để tránh mất thời gian của mọi người. Đấy, trước tiên thì em sẽ test trên chiếc FX A10 và sau đó là em sẽ test trên chiếc Deo 100. Và mời mọi người cùng đánh giá giữa chiếc FX A10 đã độ OBAM, độ bóng Mỹ và giữa chiếc Deo 100 nguyên bản, xem là chiếc nào thể hiện tốt hơn nha mọi người. Một nửa bài đầu thì em xin phép được test trên chiếc FX A10. Đấy, đã độ OBAM và độ bóng Mỹ trên nền nhạc ca khúc là Giọt Lệ Sầu của ca sĩ Phương Phương Thảo. Lời buồn đau trao hết đi anh, vì tình yêu đôi ta là thế. Quen muộn màng, yêu trong vội vàng, chưa cạn lời đêm đã vội tan. Còn buồn nào hơn phút chia tay, tìm nụ hôn cho nhau lần cuối. Anh bùi ngùi, em lo sợ nhiều, trên đường về đêm vắng điều hiu. Giọt lệ sầu anh đã giết trọn tim em. Đêm hôm nay trên cánh tay này, ta trao nhau những lời nồng say. Chuyện tình mình
xây bằng nước mắt, có bao giờ tan vỡ đâu anh. Lời thề nguyện muôn năm sau em vẫn nhớ, nụ cười này đôi mắt đó làm sao quên. Anh xin hôn lên suối tóc mềm, cho em đi trong mộng thần tiên. Từ giờ này anh nâng giấc ngủ triền miên. Lời buồn đau trao hết đi anh, vì tình yêu đôi ta là thế. Quen muộn màng, yêu trong vội vàng, chưa cạn lời tên đã vội tan. Còn buồn đau hơn phút chia tay, tìm nụ hôn cho nhau lần cuối. Anh bùi ngùi, em lo sợ nhiều, trên đường về đêm vắng điều hiu. Tan hẹn hò anh suy tư, em thức trắng. Gần một người sao vẫn thấy lòng cô đơn. Khi xa anh đau buồn tâm hồn, nghe quanh đây đâu cũng là anh. Và từng hồi ngoài hiên lá rụng buồn tênh. Và em vừa đấu nối trước SML đưa 100 bộ dàn, thì em sẽ mời mọi người cùng nghe nốt một phần còn lại của bản nhạc rồi lại sầu ca sĩ Phương Phương Thảo trên trước SML đưa 100. Lời thề nguyện muôn năm sau em vẫn nhớ, nụ cười này đôi mắt đó làm sao quên. Anh xin hôn lên suối tóc mềm, cho em đi trong mộng thần tiên. Từ giờ này anh nâng giấc ngủ triền miên. Lời buồn đau trao hết đi anh, vì tình yêu đôi ta là thế. Quen muộn màng, yêu trong vội vàng, chưa cạn lời tên đã vội tan. Còn buồn đau hơn phút chia tay, tìm nụ hôn trao nhau lần cuối. Anh bùi ngùi, em lo sợ nhiều, trên đường về đêm vắng điều hiu. Tan hẹn hò anh suy tư, em thức trắng. Gần một người sao vẫn thấy lòng cô đơn. Khi xa anh đau buốt tâm hồn, nghe quanh đây đâu cũng là anh. Và từng hồi ngoài hiên lá rụng buồn tênh. Khi xa anh đau buốt tâm hồn, nghe quanh đây đâu cũng là anh. Và từng hồi ngoài hiên lá rụng buồn tênh.